Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với video chia sẻ tiếp theo trên kênh của Đình Duy Cường. Và nếu như bạn đã xem đến cái video này mà bạn chưa bấm đăng ký kênh thì bạn hãy bấm đăng ký kênh để ủng hộ cho kênh của Đình Duy Cường nhé. Trong video này tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một cái câu hỏi của bạn học viên. Bạn ấy đang hỏi như thế này. Bạn ấy rác sơ đồ xong rồi và ở cuối sơ đồ nó xuất hiện hai cái vạch nét đứt như thế này. Và điều đặc biệt là cái chiều dài sơ đồ nó lại lấy cái vạch nét đứt bên ngoài làm chuẩn. Vì vậy cho nên thông số nó không đúng. Tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái nguyên nhân và cái cách khắc phục nhé. Nguyên nhân là như thế này. Khi mà bạn ấy rác sơ đồ, bạn ấy bấm New để rác sơ đồ, thì bạn ấy đã điền vào cái trục X ở bên phải này một cái giá trị bằng đúng cái độ chênh lệch của cái đường này này. Cái đường chiều dài sơ đồ đến cái đường bên ngoài này. Tôi giả sử như là bạn ấy gõ là 5. Đấy, bạn ấy gõ vào đây một cái thông số. Bạn ấy bấm OK. Và lúc này thì bạn ấy mới gọi cái bản thiết kế ra để bạn ấy rác sơ đồ. Tôi rác một cái sơ đồ vào đây làm ví dụ nhé. OK. Đấy, nếu mà bây giờ ấy, mà rác sơ đồ ấy, là nó sẽ xuất hiện thêm một cái đường nữa nằm bên cạnh. Đấy. Và như vậy là cái chiều dài nó không đúng đâu. Nó lại lấy cái đường bên ngoài làm chuẩn này. Và cái cách khắc phục ấy là bạn làm như này. Bạn vào marker. Bạn bấm vào marker. Ctrl M này. Bạn xóa cái số này đi. Bạn để về 0 nhé. Bạn bấm OK này. Thì nó sẽ xóa được cái đường bên ngoài đi.